ra ở Việt Nam vào những năm 80, 90 hoặc đầu những năm 2000, có lẽ bạn từng nghe người lớn nói một câu là ngày xưa nóng nhưng không khó chịu như bây giờ. Trong một thời gian dài, tôi cho rằng đó là một dạng hoài niệm. Con người vốn có xu hướng nhớ những điều tốt đẹp hơn thực tế. Người già thường nhớ tuổi trẻ dễ chịu hơn nó vốn có. Và mùa hè thời thơ ấu cũng được phủ lên một lớp màu rất đẹp của ký ức. Nhưng rồi tôi bắt đầu tự hỏi, liệu đây chỉ là hoài niệm hay là có điều gì đó thực sự đang thay đổi? Liệu mùa hè ngày nay có thực sự khác mùa hè của cha mẹ chúng ta không? Hãy tưởng tượng bạn có một cỗ máy thời gian. Bạn đưa một người sống ở Hà Nội năm 1960 đến Hà Nội năm 2025. Điều gì khiến họ ngạc nhiên nhất? Có thể là điện thoại thông minh, là Internet hoặc là tàu điện. Nhưng sau vài ngày sinh sống, rất có thể họ sẽ nhận ra một điều khác. Thành phố nóng hơn, không phải nóng hơn trong một ngày, mà nóng hơn như một trạng thái nền. Theo các số liệu khí tượng quốc gia, nhiệt độ trung bình năm của Việt Nam đã tăng khoảng 0,89 độ C trong giai đoạn từ năm 1958 đến năm 2018. Nhiều nơi tăng trên 1 độ C. Đối với khí hậu học thì đây là một thay đổi rất lớn. Tụi mình nghe thì có vẻ nhỏ, chưa tới 1 độ mà. Nhưng hãy nghĩ thế này, nhiệt độ cơ thể bình thường là khoảng 37 độ C. Khi lên 38 độ C, bạn bắt đầu cảm thấy khác. 1 độ đôi khi là khoảng cách giữa bình thường và sốt. Có một điều khác là chúng ta không sống trong nhiệt độ trung bình. Đây là điểm quan trọng nhất. Không ai bước ra đường và nói hôm nay nhiệt độ trung bình năm thật khó chịu. Thứ mà chúng ta cảm nhận được đó là cái nóng lúc giữa trưa, cái oi lúc chiều tối, những đêm không ngủ được và mồ hôi vã ra mà nó không có khô nổi luôn. Nói cách khác thì con người sống trong trải nghiệm, không có sống trong thống kê. Và chính cái trải nghiệm đó đang thay đổi rất nhanh. Hiện nay thì nhiệt độ trung bình toàn cầu đã tăng lên khoảng 1,2 đến 1,5 độ C so với thời kỳ trước cách mạng công nghiệp. Nói đơn giản là trong vòng chưa đầy 200 năm, loài người đã thay đổi nền nhiệt của cả cái hành tinh này. Đây là điều chưa từng có trong lịch sử văn minh nhân loại. Các năm gần đây liên tục nằm trong nhóm nóng nhất từng được ghi nhận. Các kỷ lục nhiệt độ liên tục bị phá vỡ. Những đợt nóng cực đoan xuất hiện với tần số ngày càng cao. Nhưng điều đáng sợ không phải là nhiệt độ trung bình tăng, mà là cách các hiện tượng cực đoan tăng nhanh hơn mức trung bình đó. Giả sử nhiệt độ trung bình tăng 1 độ, nghe thì có nhiêu đâu. Nhưng hãy tưởng tượng một lớp học. Nếu chiều cao trung bình của tất cả học sinh tăng lên thêm 1 cm thì sẽ không có ai nhận ra. Nhưng số học sinh cực kỳ cao sẽ tăng lên đáng kể. Nhiệt độ cũng như vậy. Khi toàn bộ phân bố nhiệt độ dịch chuyển lên một chút thì số ngày cực nóng tăng mạnh. Các đợt nóng kéo dài hơn và các kỷ lục nhiệt độ bị phá vỡ thường xuyên hơn. Ngày 7 tháng 5 năm 2023 thì trạm khí tượng Tương Dương ở Nghệ An đã ghi nhận mức nhiệt là 44,2 độ C. Mức nhiệt cao nhất từng được ghi nhận trong lịch sử khí tượng Việt Nam. Nhiều người xem đây là một hiện tượng bất thường, nhưng các nhà khoa học lại nhìn vào bức tranh lớn hơn. Họ đặt câu hỏi, bao nhiêu kỷ lục đã bị phá trong vài thập kỷ gần đây? Bao nhiêu ngày nắng nóng xuất hiện nhiều hơn trước? Và xu hướng đó có đang tăng hay không? Câu trả lời thường là có. Có một thứ còn đáng sợ hơn nhiệt độ nữa, đó là độ ẩm. Nếu bạn từng đi du lịch ở Trung Đông, bạn sẽ thấy một điều lạ là 40 độ C ở một số vùng sa mạc đôi khi vẫn chịu được, trong khi 35 độ C ở Việt Nam lại khiến bạn muốn đầu hàng cuộc sống này. Tại sao vậy? Bởi vì cơ thể con người không được làm mát bằng nhiệt độ, nó được làm mát bằng sự bốc hơi của mồ hôi. Mồ hôi phải bay hơi được thì nó mới lấy nhiệt khỏi cơ thể được. Nếu không khí quá ẩm thì mồ hôi không thể bay hơi hiệu quả. Bạn mà tiếp tục đổ mồ hôi mà cơ thể lại không được làm mát thì đó sẽ là lúc xuất hiện cảm giác oi bức quen thuộc ở Đông Nam Á. Do vậy mà người ta có một khái niệm mà ít người biết đến, đó là nhiệt độ bầu ước. Đây là chỉ số kết hợp giữa nhiệt độ và độ ẩm, được tính toán bởi một công thức phức tạp mà chúng ta không nên nói ở đây.
thì khi nhiệt độ bầu ước đạt khoảng 35 độ C, ngay cả một người khỏe mạnh ngồi trong bóng râm thôi, có nước uống đầy đủ, cũng không thể tản nhiệt đủ nhanh để mà sống sót. May mắn là mức này rất hiếm, nhưng nhiều nhà khoa học đang lo ngại rằng một số khu vực nhiệt đới và cận nhiệt đới có thể tiến gần ngưỡng đó thường xuyên hơn trong tương lai. Đây không còn là câu chuyện khó chịu, nó đã chuyển sang là câu chuyện sinh tồn. Bây giờ hãy tưởng tượng bạn đứng trên một cánh đồng, sau đó lại đứng giữa một bãi đậu xe lát bằng bê tông. Cùng một mặt trời nhưng cảm giác hoàn toàn khác. Lý do là hiện tượng đảo nhiệt đô thị bởi bê tông, nhựa đường, kính, mái tôn, tất cả đều hấp thụ năng lượng mặt trời. Ban ngày thì tích nhiệt, ban đêm thì nhả nhiệt. Nhiều thành phố lớn trên thế giới có thể nóng hơn vùng nông thôn xung quanh từ 1 đến 5 độ C. Đó là lý do nhiều người có cảm giác ngày xưa tối đến là mát. Không phải hoàn toàn là do ký ức đẹp của họ, một phần vì ngày nay thành phố thực sự giữ nhiệt lâu hơn. Con người có thể chịu đựng một buổi trưa nóng, nhưng họ rất cần một đêm mát để phục hồi. Khi nhiệt độ ban đêm tăng thì giấc ngủ bắt đầu bị ảnh hưởng. Tim mạch bị ảnh hưởng, năng suất lao động giảm, tâm trạng thì xấu đi. Và sau nhiều ngày liên tiếp thì người ta bắt đầu kiệt sức. Như vậy chúng ta phải làm gì bây giờ đây? Đơn giản, thì chui vào máy lạnh chứ sao nữa. Nhưng mà máy lạnh có phải là cứu tinh không? Có, nhưng không có hoàn toàn. Máy lạnh đã cứu vô số mạng người trong các đợt nắng nóng trên thế giới. Nhưng nó cũng tạo ra một nghịch lý là máy lạnh không có tiêu diệt được nhiệt độ. Nó chỉ chuyển nhiệt từ trong nhà ra ngoài trời thôi. Như vậy mỗi cái máy lạnh giống như một nhân viên vệ sinh cực kỳ chăm chỉ. Nhưng thay vì mang rác đi xử lý thì nó chỉ ném toàn bộ rác sang sân hàng xóm thôi. Khi hàng triệu chiếc cùng hoạt động, toàn bộ khu phố nóng thêm một chút. Và đương nhiên, bạn bật điều hòa sớm hơn thì hóa đơn điện sẽ cao hơn. Trời nóng hơn nên bạn ít đi bộ hơn, ít ra công viên hơn, trẻ em chơi ngoài trời ít hơn thì sức khỏe bạn và con bạn sẽ kém hơn. Người già thì sẽ dễ kiệt sức hơn, ngủ khó hơn, mệt mỏi nhiều hơn và chắc là sẽ chết sớm hơn. Đó là cách biến đổi khí hậu len lỏi vào cuộc sống, không phải bằng một vụ nổ lớn mà bằng hàng nghìn thay đổi nhỏ lặp đi lặp lại mỗi ngày. Vậy xin hỏi lại một lần nữa, con người phải làm gì bây giờ? Không chỉ đơn giản là mua một chiếc điều hòa mạnh hơn đâu. Tới đây thì các bạn phải tự suy nghĩ thêm và bình luận giúp tôi, chứ tôi cũng bó tay rồi. Rốt cuộc thì có thể cha mẹ chúng ta đã đúng. Mùa hè ngày nay thực sự không còn giống mùa hè ngày xưa. Không chỉ vì người ta đã lớn lên, không chỉ vì ký ức đẹp hơn thực tế nữa, mà bởi vì khí hậu đang thay đổi, các thành phố đang thay đổi và cách con người sống cũng đang thay đổi. Chỉ không biết là thay đổi theo hướng tốt hay càng lúc càng tệ hơn thôi. Và có lẽ đó mới là chuyện đáng để suy ngẫm. Nếu bạn có cách nào để thay đổi cục diện này theo hướng có lợi, xin đừng ngại chia sẻ ở phần bình luận nhé. Cho anh cảm ơn và hẹn gặp lại mọi người trong kỳ tới.